Em có thích một người phụ nữ biết chăm sóc vẻ ngoại hình của mình hay là không? Không cần trả lời, nhìn vào mắt em chị biết rằng em cũng sẽ có câu trả lời giống như chị, đúng không? Không chị ạ. Ủa sao kỳ vậy? Chị cảm giác là ngoại hình hai đứa mình có nét tương đồng mà sao quan điểm mình không có tương đồng vậy? Theo em ấy, bất cứ một người đàn ông nào đều thích một người phụ nữ đẹp. Nhưng mà chồng chị không bao giờ thích phụ nữ đẹp. Cứ chữa trị được một người và người ta quay lại người ta bác sĩ ơi, bữa nay tôi đỡ được nhiều rồi. Đó là cái niềm vui. Nên lúc nào mình cũng cảm thấy là mình có động lực để mà làm việc. Lúc nào mình cũng thấy là công việc mình là nó quý giá, nó cao quý. Xin chào quý khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu. Ninh Hoàng Ngân đã trở lại rồi đây. Và chúng ta lại gặp lại nhau trong khung giờ quen thuộc 11 giờ trưa Chủ nhật trên sóng HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh để cùng nhau cập nhật những tin tức nóng hổi về thời trang, văn hóa, giải trí trong và ngoài nước. Đồng hành cùng với Ninh Hoàng Ngân trong số phát sóng ngày hôm nay là Emmy Nguyễn. Emmy xin chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Hàng Ghế Đầu. Ngân ơi, hôm trước Emmy thấy Ngân mua bánh kem ở đâu mà xinh vậy? Sắp tới là sinh nhật của em gái của Emmy mà Emmy không biết mua ở đâu. À, Ngân biết ổ bánh kem mà Emmy nói rồi. Thực ra ổ bánh kem đó chỉ đẹp về hình thức thôi, còn về mùi vị thì cũng bình thường thôi à. Thiệt vậy đó hả? Nhưng mà Emmy cũng muốn mua, tại vì sinh nhật á, Emmy nghĩ người ta mua bánh kem á chỉ là hình thức thôi mà. Nhưng mà Ngân nghĩ cái gì thì nội dung cũng phải quan trọng hơn chứ Emmy. Dĩ nhiên nội dung á, Emmy nghĩ là quan trọng, nhưng nước sơn tốt không có nghĩa là gỗ có vấn đề nha. Ngân thì hơi mất niềm tin vào những thứ đẹp mã bên ngoài đó Emmy ơi. Bởi vì Ngân phải cảm giác được chất lượng của nó thì Ngân mới sử dụng được. Nghe Ngân nói vậy á, Emmy có phần liên tưởng đến hiện tượng anti cái đẹp, nghĩa là có ác cảm với cái đẹp, cho rằng cái đẹp là bất tài đó. Anti cái đẹp, phải nói là khái niệm này lần đầu tiên mà Ngân nghe thấy. Làm sao lại có người lại không thích cái đẹp được cơ chứ? Mà còn lạ hơn nữa nè, một người mẹ không những không muốn con gái mình làm đẹp mà còn ngăn cản việc làm đẹp của con mình nữa. Ngân có thấy vô lý không nào? Cái này thì hơi khó à nha. Nhưng mà rồi cuối cùng thì mọi chuyện xảy ra như thế nào? Emmy có thể kể cho Ngân nghe rõ hơn được không? Thôi, Emmy mà kể thì đâu có hay đâu ha. Bây giờ Emmy mời Ngân và quý vị khán giả đến với tiệm làm đẹp danh vọng tuần này với tiểu phẩm Đẹp là cái tội để xem diễn biến sao ha. Mất mặt dòng họ. Đi họp phụ huynh mà cô giáo nói năm nay cháu nó tuột xuống hạng nhì, tôi nói thiệt á, cảm giác nó xấu hổ gì đâu luôn á. Trời ơi chị ơi, thì cũng có cái học lúc này lúc kia chứ, ngày xưa học em chưa bao giờ được nhì này mà có bao giờ buồn đâu. Được rồi, tối nay anh qua anh chở em đi ăn. Nhưng mà đừng có như hôm qua nhá. Mất cả tiếng đồng hồ mà không ăn được gì hết. Rồi rồi. Ai... buồn thật chứ. Sao buồn vậy em? Mới thấy vui vẻ gọi bạn gái mà. Thấy vui vậy thôi chứ thật sự trong lòng em nó cứ buồn buồn, nó trống trải em sao chị ạ? Đâu ngồi xuống đây coi. Buồn vụ gì nói chị nghe. Thì đó, chuyện bạn gái em đó chị. Bạn gái em sao? Em yêu phải một người bạn gái đẹp, em khổ quá. Em yêu bạn gái đẹp em phải cảm thấy mình may mắn chứ. Thì em cũng thấy may mắn, nhưng mà kèm theo đó là nó cũng có những cái lúc nó khổ khổ không sao chị. Đau khổ làm sao em nói chị nghe coi. Thứ nhất là mỗi lần em đi ra đường người ta cứ nói là không xứng. Nhưng mà cái không xứng là em chưa có buồn lắm đâu. Cái mà em buồn nhất ấy, mà em cũng chưa dám nói với người yêu em nữa, là mỗi lần đi ăn đó chị ơi. Mỗi lần đi ăn là phải make up à. Trời ơi, con gái đi ra đường make up là chuyện bình thường mà em. Thì đó, cái đó em cũng hiểu mà. Nhưng mà ý là đâu phải cần mọi lúc mọi nơi đâu đấy. Tối hôm qua đó em chở chỉ có thèm hủ tiếu, em chở ra đầu ngõ cũng make up mất gần nửa tiếng. Cuối cùng ra rồi quán hủ tiếu nó dọn mất tiêu rồi. Em ơi, em quen một người con gái đẹp thì em phải chấp nhận chuyện cô ấy lúc nào cũng thích đẹp hết á. Cứ xuất hiện đi ra đường là đẹp, giống như chị nè. Đi ngủ chứ còn phải đẹp nữa mà. Ôi dồi, ngủ mà là sao lại phải đẹp làm cái gì? Thì mình đẹp thì mình nhìn trước gương mình thấy mình đẹp là tự bản thân mình thấy vui rồi, chả cần ai ngắm mình hết. Nên là em quen con gái đẹp là em phải chấp nhận chuyện đó đi. Khi nào em đẹp được thì em mới hiểu được tâm lý đó. Nó làm không muốn suy nghĩ rồi đó. Em làm sao mà đẹp lên được chứ? Mẹ vô đây đi mẹ, chỗ này là 5 sao đó, con nói với mẹ rồi. Trời ơi, vui quá à, hôm nay được mẹ Dưỡng đi làm đẹp á. Dạ, chào quý khách ạ. Dạ, chào chị ạ. Chào cậu. Đây mà làm đẹp. Thì đây là tiệm làm đẹp mà. Con nói cái này là tiệm làm đẹp 5 sao á hả? Đúng rồi mẹ. Sao mẹ bước vô mẹ thấy nhân viên với cái quán này nó làm sao á? Nghe thấy mẹ con chắc là hai mẹ con hả? Mời hai mẹ con ngồi.
thoải mái đi đó. Ủa là khách ngồi đó đó hả? Rồi mẹ khách ngồi đâu? Dạ ngồi đây ạ. Cảm ơn cô. Cứ 1, 2 á, là đòi vô đây để thay đổi ngoại hình. Con muốn đẹp, đẹp từ trong ra ngoài, đẹp từ trên xuống dưới. Tôi không hiểu để làm cái gì nữa thiệt á. Ủa đẹp tốt mà chị. Đúng mà, con gái mà, ai thì muốn làm đẹp chị. Như chị này cũng là đẹp mà. Hôm nay em muốn làm cái gì nè? Chị làm cho em kiểu tóc nào mà trend năm nay á chị. Ồ trend năm nay hả? Đúng thì rồi. em thấy tóc chị không? Tóc chị là trend năm nay đó. Tóc quăn á mẹ, tóc quăn. Đúng rồi chị. Da em ngâm vậy chắc là người ta không có thích đâu ha. Chắc là em nghĩ là phải da là sáng sáng như chị đúng không? Nếu mà da ngâm thì cũng tùy người thích hay không thôi. Nhưng mà trend của năm 2019 là da giống chị nè. Trời ơi da trắng quá mẹ. Sao mà mọi người cứ phải khổ sở vì cái ngoại hình làm gì vậy không biết nữa. Như mẹ nè, có bao giờ mẹ quan tâm tới cái chuyện phải làm đẹp là cái gì đâu. Cái này là ba con bắt mẹ làm nghe. Cô hỏi tự nhiên đi đám cưới xong rồi đè ra biểu làm đi. Tiệm bạn anh mới vừa khai trương, qua làm ủng hộ đi. Làm riết coi không giống ai. Con làm đẹp là tốt cho bản thân con mà mẹ, chứ có phải là xấu xa gì đâu mẹ. Vậy chứ mẹ hỏi con nè, cái tóc con hiện giờ có gì là xấu hả? Vậy đó mà 1, 2 cái nói là tóc này á không có hợp với thời. Đó, đòi phải đi làm tóc. Mẹ hỏi con nè, bây giờ con đổi cái tóc mới á thì liệu con có học giỏi hơn hay là không? Mấy năm trước á, năm nào cũng là nữ hoàng của lớp, hạng nhất không hà, cả đời không biết hạng nhì là cái gì. Đó, năm nay lớn, đua đòi, cho nên á là đâu có được hạng nhất đâu. Mất mặt dòng họ. Đi họp phụ huynh mà cô giáo nói năm nay cháu nó tuột xuống hạng nhì. Tôi nói thiệt á, cảm giác nó xấu hổ gì đâu luôn á. Trời ơi chị ơi, thì cũng có cái học lúc này lúc kia chứ. Ngày xưa học em chưa bao giờ được nhì này mà có bao giờ buồn đâu. Thì tại vì là chú học dở riết chú quen rồi. Có ý tôi nói là lại có nhiều người quen với cái hạng đó rồi. Còn gia đình tôi bây giờ là cái gì cũng phải nhất hết trơn trọi á. Mẹ thôi đi. Mẹ kỳ quá à. Con ở nhà mẹ cũng nói con như vậy, rồi bây giờ ra ngoài đường ở trước mặt mọi người mẹ cũng nói con như vậy. Mẹ. Con hỏi mẹ nè, bây giờ là chị đẹp đây nè. Đó, chị cũng đẹp. Ở nhà chắc chị cũng làm việc nhà đúng không chị? Chị cũng làm. Đó mẹ thấy không? Rồi hồi trẻ gì cũng tự lập kiếm tiền rồi đúng không chị? Đúng rồi. Đó mẹ thấy không? Người sao con đi làm đẹp có gì sai đâu mẹ. Bộ đẹp là cái tội hả? Đẹp là cái tội. Là tại vì sao? Suốt ngày cứ lo chăm chút về ngoại hình không à, không có quan tâm gì tới cái cuộc sống thực tế hết trơn trọi á. Con nói cái chuyện á hả, đẹp. Bây mẹ hỏi con nè, đó, con nói là cô này cũng đẹp đúng không? Thì nhìn đi. Đẹp, cho nên mới làm chủ tiệm móng đó. Mẹ nói gì kỳ vậy? Đây nè, mẹ nè, suốt ngày á, mẹ nói thiệt, nếu như hôm nay không phải là đi đám cưới về thì không bao giờ mẹ mặc cái bộ đồ này vô ha. Mặc bộ đồ vô cảm giác không phải là mình nữa. Không có làm được chuyện gì hết trơn trọi á. Cả đời mẹ chưa bao giờ thành đạt gì sắc đẹp hết trơn trọi á. Con nhớ đi, hồi xưa đó ba con á có chọn mẹ gì sắc đẹp không? Không. Bao nhiêu á khôi qua khôi ở trường đu theo ba con. Nhưng ba đã chọn mẹ dựa những bông hoa đó. Bởi vì sao? Ba nhận ra cái nét đơn sơ và mộc mạc của mẹ. Ba đâu có chọn mẹ gì ngoại hình. Mẹ làm được, mẹ thành đạt được, mẹ là chủ công ty. Đến giờ này mẹ nuôi con cũng đâu phải vì cái đẹp. Đừng có chú trọng cái đẹp quá. Con suốt ngày cứ đua đòi làm đẹp, cho nên từ hạng nhất con tuột xuống tới tận hạng 2 rồi đó, con thấy chưa? Đừng có hạng 2 mà mẹ la con quá à. Thôi đi vô đây ngồi với chị. Đi. Vô đây ngồi với chị. Chị thấy con bé khóc chị có thấy tội nó không vậy? Em nhìn là em tội lắm luôn á. Trời đất ơi, con tôi làm như tôi không biết tội gì đó. Nhưng chẳng qua là tôi không có đồng ý cái chuyện suốt ngày cứ đua đòi làm đẹp. Cô không biết đâu, thời gian gần đây á, lúc nào cũng con muốn làm tóc, con muốn thay đổi, con đen quá, con muốn trắng lên. Không có nghe nó nói tới chuyện học chuyện hành gì hết trơn á. Chỉ nói gì cái chuyện là ngoại hình và cái đẹp thôi. Chị, ý em không phải là vậy. Ý em có nghĩa là khi mà mình đã có bên trong một cái kiến thức thì mình phải biết làm đẹp cho vẻ bề ngoài của mình, thì mình có cái điểm cộng hơn. Bây giờ vậy nè, cô nói á, là nếu như người phụ nữ á, mà đã có năng lực ở bên trong rồi thì cần phải hoàn thiện cái vẻ bên ngoài để cho lợi thế hơn, hạnh phúc hơn trong cuộc sống, đúng không? Dạ đúng. Đây, tôi có một người bạn rất đẹp và rất giỏi. Nhưng cái chị ta nhận được là gì?
luôn luôn là những tin nhắn rất tình cảm của Đăng. Đây, mở ra đọc cho mọi người cùng coi ha. Đó. Anh cần một người yêu hợp đồng trong thời gian 2 tháng. Mỗi tháng gặp nhau 20 buổi, trong đó có 20 buổi đi xem phim và khuyến mãi thêm một buổi đi dạo. Mỗi buổi đi chơi với nhau tối đa là 3 tiếng, tối thiểu 1 tiếng 30 phút. Để làm gì? Để chúng ta có thể ôm nhau, hôn nhau. Đặc biệt có thể giống như một người yêu thật sự, có thể đi xa hơn cả nụ hôn. Dù yêu hợp đồng nhưng cả hai phải tôn trọng cuộc sống riêng tư của nhau. Trong thời gian hợp đồng, em có thể đến nhà anh chơi và ăn cơm cùng anh như một người bạn bình thường và trên mức bình thường, chứ không phải chỉ gặp nhau ngoài đường và trên giường. Không có trên giường thì tôi nói. Trọn gói là 29.999.000 sau khi trừ thuế VAT. Phải chỉ đưa luôn 30 triệu là đỡ tổn thương rồi. Mà đó là một người phụ nữ mà như em nói là đẹp về ngoại hình và đẹp cả về cá tính và tài giỏi nữa, mà còn bị nhận những cái lời đề nghị tổn thương như vậy đó. Trong khi tôi nè, một người chưa bao giờ chú trọng tới ngoại hình, chưa bao giờ được ai khen đẹp và chưa bao giờ nhận được những lời đề nghị khiếm nhã như vậy luôn. Đó là một niềm hạnh phúc. Em thấy bất kỳ người phụ nữ nào người ta cũng thích được khen đẹp, được khen xinh hết á. Nhưng đối với chị á, xinh không có ý nghĩa gì ngoài cái chuyện là để cho mọi người đánh giá mình về cái ngoại hình. Cô không nghe người ta nói hả? Chân càng dài thì não càng ngắn đó. Thôi được rồi, bây giờ có một người đàn ông duy nhất ở đây nè. Em với chị cùng hỏi quan điểm người đàn ông này đi. Em có thích một người phụ nữ biết chăm sóc vẻ ngoại hình của mình hay là không? Không cần trả lời. Nhìn vào mắt em, chị biết rằng em cũng sẽ có câu trả lời giống như chị, đúng không? Không chị ạ. Chị cảm giác là ngoại hình hai đứa mình có nét tương đồng mà sao quan điểm mình không có tương đồng vậy? Theo em ấy, bất cứ một người đàn ông nào đều thích một người phụ nữ đẹp. Nhưng mà chồng chị không bao giờ thích phụ nữ đẹp. Nhưng mà chị có chắc điều đó không? Vợ chồng chị vẫn hạnh phúc đến giờ này. Đây là kết quả. Nhưng mà em nhìn chị cũng đâu xấu lắm đâu. Thì tại vì là có thể là quan điểm của em rộng rãi thôi. Hoặc là chị có cái nét đẹp tự nhiên không cưỡng lại được. Em nói chị nghe nè, nếu như chồng chị thích cái nét đẹp tự nhiên của chị thì ảnh kêu chị đi sơn móng tay để làm cái gì? Anh kêu chị mặc cái đầm này để làm cái gì? Thì đó, tại vì anh thích chị đẹp lên. Bản thân em á, đây này, em xấu như thế này này, nhưng mà người yêu em lại đẹp chị ạ. Nhiều lúc đi ra đường mình hãnh diện chứ. Đẹp rồi có nhiều người nói là trời ơi sao nhìn không xứng như vậy. Mà em không có buồn nhá, mà em tự nhiên em nghe câu đó tự dưng mình phải là một người tài giỏi, thành công thế nào thì một người con gái đẹp như vậy mới yêu em. Tức là đàn ông là đa phần là sẽ thích phụ nữ đẹp hả? Đúng rồi. Không biết là em nói có đúng hay không, nhưng mà chị thấy rõ ràng là mỗi lần ông rủ chị đi đám cưới gì mà chị trang điểm, chị sơn móng tay, chị mặc đồ mà gọi là đẹp theo ý ổng, cái ổng rủ chị chụp hình tự sướng hoài. Đấy Mà cười tươi lắm đúng không? Con có đủ tất cả các yêu cầu mà người ta đưa ra cho, như là giỏi tiếng Anh nè, trình độ học vấn đầy đủ nè. Đương nhiên, đó. con gái của mẹ mà, Nhưng mà có mọi một thứ cái... chỉ có giỏi thôi, nhược điểm lớn nhất là giỏi thôi. Nhưng mà có một cái con không đáp ứng được. Là gì? Đó là con không có ngoại hình nên người ta không có nhận con. Cái công ty gì mà thiển cận quá vậy? Cần nhân viên là cần năng lực, cần ngoại hình làm gì mà đi thi hoa hậu sao vậy trời? Công ty này con nói đi, mẹ tới mẹ quậy banh công ty đó cho con coi. Thôi, nhưng mà con nói mẹ nghe, cái ngoại hình á là con nghĩ là cần phải trau chuốt cho nó chỉnh chu. Chị à, em nghĩ vậy nè chị, phụ nữ giỏi là tốt, nhưng mà mình cũng không có cần phải là quá giỏi để mà so kè những cái trách nhiệm, những cái trụ cột gia đình với đàn ông đâu chị. Đúng rồi chị à. Ý em ấy thì là phụ nữ mình giỏi nhưng mà mình nhiều khi cũng phải tiết chế cái giỏi lại. Nhiều khi phụ nữ cũng phải cố tình bớt giỏi một chút xíu đó, để cho người đàn ông mình cảm thấy tự hào, có cái uy của người đàn ông chứ. Có phải tại vì ở nhà cái gì mẹ cũng làm hết, cho nên là suốt ngày ba cứ ngồi không, xong rồi ba kêu là ở nhà này có tới 2 người đàn ông không con? Đó. Mẹ cứ nhìn lại coi anh với chị nói đâu có sai đâu. Coi như là ngoại hình nó có một cái giá trị nào đó trong cuộc sống của người phụ nữ đi, nhưng mà con suốt ngày cứ lo tập trung với cái chuyện làm đẹp làm điệu đến nỗi học hành thua sút là mẹ không đồng ý. Thôi được rồi mẹ, con hiểu ý mẹ rồi. Nếu mẹ không muốn con làm đẹp á thì thôi con với mẹ đi về, con không có làm đẹp nữa. Rồi con sẽ cố gắng con học hành, học thật giỏi, có việc làm thật là đó, tốt. đúng rồi đó, con có tiền thật nhiều, con lấy tiền con đầu tư danh sách của con rồi, bằng chính cái năng lực của con, bằng chính cái tiền con làm ra. Mẹ có thể lo lắng cho con được mà, con là con gái của mẹ mà. Tại sao mà con nói là đến lúc con ra trường con đi làm rồi con mới đầu tư ngoại hình là sao? Mẹ để làm gì con? Thôi được rồi, nếu như con muốn thay đổi á thì mẹ sẽ cho con thay đổi. Nhưng nhớ, việc học công dung ngôn hạnh thì ngôn hạnh vẫn là cái quan trọng nhất, nghe chưa? Dạ.
Còn không biết cảm ơn mẹ nữa. Dạ con cảm ơn mẹ, con yêu mẹ nhiều. Xạo quá. Quế được rồi. ít được không? Để chị về hỏi chồng chị nha. Khoa dẫn em qua. Rồi đi qua đây làm tóc cho. Em muốn làm xoăn hay làm gì? Anh thấy là tóc em hợp với tóc xoăn đấy. Em là muốn đẹp như cái chị đó đó. Chị em thấy là chồng chị cũng thích chị làm đẹp á, nên là sẵn tiện hôm nay em sẽ tuốt cho chị từ trên xuống dưới để chị về nhà chị coi cái phản ứng anh nhà làm sao nha. Không cần đâu. Không, em tin chắc là chồng chị sẽ vừa rất là thương chị khi mà chị vừa giỏi nè, lại vừa biết chăm sóc bản thân của mình nữa. Tin em đi mà. Nè, chị chọn màu sơn đi. Nè, chị chọn đi. Tiếp sau đây là chuyên mục Ai là ai. Xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ nhân vật khách mời tuần này nhé. Thật ra bác sĩ mà phẫu thuật á, là người thường xuyên làm sai những cái tư thế mà mình khuyên với bệnh nhân nhiều nhất. Thật ra cơ thể của mỗi con người nó giống như một cái cỗ máy. Nếu bạn không vận động hợp lý và thường xuyên thì cỗ máy đó nó sẽ reset. Em sẽ trật, em sẽ mổ hết tất cả, nhưng em sẽ làm chuyên khoa xương khớp, em không đi đâu cả. Là lần đầu tiên cãi lại trưởng khoa một điều đó. Xin chào quý vị khán giả chương trình Hàng Ghé Đầu, chuyên mục Ai là ai. Tôi là bác sĩ Diệp Nguyễn Bảo Toàn. Thạc sĩ bác sĩ Diệp Nguyễn Bảo Toàn là bác sĩ chuyên khoa cấp 1 chấn thương chỉnh hình, y học thể thao, nội soi khớp. Hiện tại, bác sĩ Diệp Nguyễn Bảo Toàn đang là bác sĩ điều trị và phẫu thuật tại Bệnh viện Quốc tế Sài Gòn ITO, đồng thời đảm nhận vị trí trưởng phòng khám chấn thương chỉnh hình Bà Hạc. Bên cạnh đó, bác sĩ Diệp Nguyễn Bảo Toàn còn là ủy viên ban chấp hành Hội Y học Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh. Thì lúc mà cuối năm học lớp 12 đó, rất nhiều cái đắn đo giữa nhiều cái sự lựa chọn. Tại mình học cũng giỏi nên mình có nhiều sự lựa chọn. Thì trong một lần mình có một ông anh họ, hai anh em đi trèo cây để mà hái trái ăn thôi. Thì cái cây nó bị gãy và ông anh họ bị gãy xương đùi. Vào thời điểm đó thì mình không biết gì và ông anh họ phải chuyển từ miền Trung ra tới Hà Nội để mà phẫu thuật cái xương đùi đó. Nên từ đó mình đã quyết tâm đi theo bệnh y, mà sau này mình là người lại mổ phẫu thuật trở lại cho ông anh họ đó để lấy cái dụng cụ mà thời lúc mà ông mổ đặt vào trong người ông. Tức là khi mình làm ngoại khoa thì đương nhiên mình phải làm được hết mọi cái thời đó. Mình mổ được cả ruột thừa, cả thủng dạ dày, cả sỏi thận, hết mọi cái. Nhưng lúc đó mình rất thích ngừng cơ xương khớp. Vì sao? Vì thứ nhất có một cái kỷ niệm là một ông anh mình đã gãy xương đùi rồi, là không phẫu thuật được, phải đưa ra ngoài Hà Nội mổ. Thứ hai là mình làm bản thân mình một vận động viên, mình cũng từng bị gãy chân một lần rồi. Nên điều trị một thời gian dài mới phục hồi, mới vận động lại được. Nên mình dành cái quyết tâm mình đeo đuổi vào cái ngành cơ xương khớp. Thì có một cái kỷ niệm là lúc đó là mình lúc học ra trường được giữ lại bệnh viện thì các bác sĩ phải luân phiên theo tiêu hóa, tiết niệu rồi xương khớp. Thì bác sĩ trưởng khoa là sau khi xương khớp xong, bác sĩ trưởng khoa phân công mình trở lại tiêu hóa. Thì mình đứng lên mình nói rằng em sẽ trực, em sẽ mổ hết tất cả, nhưng em sẽ làm chuyên khoa xương khớp, em không đi đâu cả. Là lần đầu tiên cãi lại trưởng khoa một điều đó. 20 mấy năm phẫu thuật thì rất nhiều cái trường hợp xảy ra. Nhưng có một cái trường hợp mà lúc đó tôi còn làm ở trên tuyến tỉnh, bệnh viện Quy Nhơn. Thì có một cái ca mổ mà lúc đấy là khoa ngoại nó vừa là phòng mổ vừa là hồi sức, nó chung hết một cái. Thì một cái mổ đấy là một mổ bị cắt ruột mà bệnh nhân già. Nhưng mà lúc đấy mình còn trẻ, mình lo lắng rất nhiều. Thì sau khi thực hiện ca mổ xong á, tới đêm mà về nhà rồi vẫn còn cái sự lo lắng rất nhiều, không biết bệnh ổn hay không, như thế nào. Thì khi đó mình nửa đêm mình quyết định mình quay trở lại bệnh viện để mình kiểm tra bệnh nhân. Nhưng khi đó lúc đấy là vợ mới cưới, con còn nhỏ mà vợ lại không muốn mình đi đêm hôm một mình. Thế là vợ cũng thức dậy bồng con, thế là chở con cùng cả 3 người còn xuống bệnh viện còn thăm bệnh. Đó là cái nhớ đời nhất. Thật ra bác sĩ mà phẫu thuật á, là người thường xuyên làm sai những cái tư thế mà mình khuyên với bệnh nhân nhiều nhất. Tại vì sao?
Vì phẫu thuật viên nhiều lúc những ca mổ đứng 3-4 tiếng trong một tư thế đó, không trong một cái không gian nhỏ, và phải nhiều lúc những cái vùng khó phải khom cúi làm những cái gì đó để mà tạo điều kiện thuận lợi nhất để mình phẫu thuật. Thì những cái tư thế như thế nó làm sai đi với những cái mà mình khuyên bệnh nhân hàng ngày, nên thường xuyên bị đau lưng, mỏi gối. Đôi lúc khi vào một ca mổ thì thường tập trung vào bệnh nhân, quên hết mọi cái. Chỉ khi nào mà buông dao ra, rời khỏi phòng mổ mới thấy nó rã rời trong người. Khi đó mà biết mình đã sai rất nhiều rồi. Thì để khắc phục cái tình trạng này thì mình phải nghỉ ngơi hợp lý, rồi tập luyện để hỗ trợ cho trong quá trình công việc của mình thôi. Thực ra nói ít áp lực hơn thì không đúng. Tại vì ví dụ như mổ sọ não, người ta đã chấp nhận cái sự rủi ro rồi, tại bệnh lý đó bệnh lý rất nặng. Còn bệnh lý cơ xương khớp đó, thì ít rủi ro tới sinh tồn của tính mạng mình, nhưng người ta sẽ ảnh hưởng tới từng bộ phận của cơ thể. Ví dụ như mình nhìn một bệnh nhân mà mình phẫu thuật xong nó bị không đi đứng được hay là được, thì đó là một cái nỗi đau của mình rồi. Nó mỗi cái có một cái áp lực riêng, không cái nào giống cái nào hết. Có một lần lúc đó bác sĩ ra trường không có nhiều tiền, thì đó một người bạn bị phẫu thuật và không có tiền để mà trang trải. Thì những người mà chơi với nhau lúc đấy không có cái gì cả để mà hỗ trợ với nhau. Lúc đó trên người chỉ có một chiếc nhẫn cưới là quý giá nhất thôi. Khi mà đưa nhẫn cưới cho bạn để mà bán, để mà lấy tiền trang trải cho cuộc phẫu thuật, thì lần đầu tiên về bà xã hỏi thì mình nói là trong lúc phẫu thuật mình tháo ra rồi mình để quên. Nhưng mà sau đó mấy ngày sau bà xã hỏi giờ sao không thấy đeo nhẫn cưới nữa, thì đó mình mới nói thật là sự việc mình đã giúp bạn như thế. Nhưng mà mình được cái may mắn là bà xã mình luôn luôn tin tưởng, thương yêu mình, đồng hành với mình trong mọi vấn đề. Tất cả các bệnh mà nếu phát hiện muộn đều gây ra những hậu quả nặng nề cả. Đó, thì khi mà bệnh cơ xương khớp thường nó bắt đầu là gì? Đau, hạn chế vận động các khớp. Và đến lúc nào đó cái sự đau và sự hạn chế vận động nó nhiều hơn, nó dai dẳng hơn khi mới lo sợ đi khám bệnh, thì khi đó là có thể là bệnh lý nó nhiều hơn rồi. Nên khi mình phát hiện ra mình đau mà không bất vì một lý do gì cả, và cái cơn đau đó nó kéo dài nhiều ngày và mỗi ngày nhiều hơn, thì nên đến bác sĩ cơ xương khớp. Nhiều lúc mình đến mình khám và tư vấn sớm thì mình không cần phải thuốc men cả, mình chỉ cần điều chỉnh lại sinh hoạt nè, tập luyện là mọi cái nó trở lại bình thường. Thực ra cơ thể của mỗi con người nó giống như một cái cỗ máy. Nếu bạn không vận động hợp lý và thường xuyên thì cỗ máy đó nó sẽ reset. Mà cỗ máy đó cần được vận hành một cách đều đặn, hợp lý thì nó sẽ bền bỉ, nó hoài. Và người văn phòng của mình thường bị áp lực làm việc về trí óc nó nhiều quá, mình gây ra cái sự mệt mỏi nên mình gây ra hiện tượng mình lười. Nhưng mà hiện tại cái đấy mình phải chiến thắng bản thân mình, nên mình khuyên cho mỗi người văn phòng hãy tự bố trí cho mình một cái không gian nhỏ nào đó, hoặc là một khoảng thời gian nào đó đến một ngày để mà mình vận động cách nhẹ nhàng để hồi phục lại cái sức lực của mình. Tại vì nếu cơ thể mình nó không khỏe mạnh thì chắc chắn nó không thể, cái đầu óc mình không thể khỏe mạnh được. Đó, thì khi cơ thể khỏe mạnh thì mình sẽ làm việc hiệu quả hơn. Massage trị liệu mà hợp lý nó rất có giá trị trong vấn đề chữa bệnh. Tại vì khi một cơ thể mà nó đang bị đau đớn hay là bị căng cơ mệt mỏi thì một sự massage trị liệu hợp lý, thứ nhất là làm thư giãn cái vùng cơ, vùng xương khớp đó. Cái thứ hai, giống như mình nói, khi mình massage là mình kích thích máu nó tới đó nhiều hơn để nó làm thả lỏng cái cơ ra, dịu ra. Nhưng mà massage phải do kỹ thuật viên lành nghề phải làm đúng, còn nếu có làm sai nó sẽ là ra tác dụng ngược lại. Những cái thiết bị ví dụ như cái máy hay là những cái ghế massage tất cả mọi cái, thực tế nó vẫn có tác dụng tốt đối với mọi người trong chừng mực nào đó, nhưng mình phải biết cách sử dụng hợp lý. Ví dụ như một con người to như bác thì dùng cái lực bao nhiêu, một con người nhỏ con hơn hay ít ký hơn thì dùng lực bao nhiêu, một vận động viên
thì sẽ dùng cái lực khác, một người bình thường sẽ dùng một cái lực khác. Thực ra dùng dầu nóng nè, băng dán này, nó có tác dụng như thế này nè. Khi làm nóng vùng đó lên thì nó sẽ kích thích cái mạch máu rồi tới, để đem lượng máu tới tưới vào cái mô đó, thì nó sẽ làm cái tan đi những cái mô viêm, nó làm cho người ta thư giãn hơn. Khi người ta đau, người ta đấm thùm thùm thì những cái động tác đó chẳng qua là kích thích một trong thoáng chốc cho mình cảm thấy sự dễ chịu. Thực ra nó không có ý nghĩa gì để mà chữa bệnh cả. Về lâu về dài thì mình phải khắc phục cái điều mà gây ra vấn đề đau nhức mỏi đó là được, nói đúng được. Có một người thầy họ đã dạy rằng muốn làm một phẫu thuật viên giỏi, trước hết em phải biết dưới lưỡi dao mình là cái gì. Cái nghề này không sửa sai được, nên lúc nào mình cũng thấy rằng là cái tính chất quan trọng của nó, và mình luôn căng thẳng. Nếu cái đầu óc anh không tỉnh táo thì anh không làm được những việc nó chính xác. Nếu bàn tay anh có vấn đề thì anh không phẫu thuật được. Nếu đôi chân anh không vững thì anh sẽ không đứng lâu những ca mổ đó được. Quan trọng là tinh thần của mình thật thoải mái, thật sáng suốt để làm việc. Khi đó mình là vận động viên bóng chuyền A2 toàn quốc, thì trong một cái trận đấu thì mình bị gãy cái xương sên, rồi bị bó bột 1 tháng trời, và để hồi phục lại trong vòng 3 tháng, 6 tháng sau mình mới chơi được thể thao trở lại được. Lúc mình đi học sau đại học chuyên khoa chấn thương chỉnh hình thì có một cái may mắn mà mình tiếp xúc được những cái bác sĩ đầu ngành về y học thể thao của Việt Nam mình. Ví dụ thầy Nguyễn Nguyên Quang, bác sĩ Phan Vương Huy Động, Nguyễn Trọng Anh. Thì những người đó hướng cho mình thấy rằng là chữa cho một người bình thường nó khó, nhưng chữa cho một vận động viên nó khó hơn. Tại chữa cho một người bình thường thì chỉ trả lại họ sinh hoạt bình thường là đủ. Còn chữa cho người vận động viên thì họ phải chơi lại được thể thao đỉnh cao. Đó, nó đòi hỏi cái sự khó khăn hơn nhiều với một người bình thường. Nên mình thích cái điều đó, nên mình đam mê và đeo đuổi về cái điều đó. Cái ngành thể thao của mình bây giờ, đa số các vận động viên bị chấn thương là thường đến muộn. Thì nó sẽ gây ra sự tàn phế. Tàn phế đối với vận động viên đây không phải là không đi lại được, không vận động được. Đối với các vận động viên không chơi thể thao lại được đã là tàn phế rồi. Bản thân mình là ủy viên trong cái ban chấp hành Hội Y học Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh. Hàng năm bọn mình vẫn tổ chức những cái hội thảo, hội nghị về chuyên ngành y học thể thao, những ứng dụng mới dùng trong thể thao tất cả mọi cái. Rất nhiều bác sĩ từ khắp Việt Nam này về để mà cùng tham gia, để mà có thể chia sẻ những cái gì kinh nghiệm của mình, những cái gì mà mình đã làm tốt, những gì mình làm chưa tốt, để mà có thể mỗi người đó đem về để phục vụ tại cái nơi của mình, về để phục vụ chữa trị cho những vận động viên thể thao cho nó tốt hơn. Thì mình mong mỏi rằng những người nào mà có tâm huyết và có khả năng thành lập được một cái trung tâm về y học thể thao đó, quy tụ những bác sĩ mà có tâm huyết về vấn đề này lại để cùng bắt tay nhau chữa trị cho các vận động viên về mọi phương thức, về hồi phục, về phòng ngừa, về phẫu thuật các cái. Đó là điều mình mong mỏi nhất. Cái công việc hàng ngày mình nó lặp đi lặp lại, nhưng mà trong mỗi cái bệnh nhân, mỗi người, mỗi cái tâm lý nó đều khác nhau hết. Cứ chữa trị được một người và người ta quay lại người ta bác sĩ ơi, bữa nay tôi đỡ được nhiều rồi. Đó là cái niềm vui. Nên lúc nào mình cũng cảm thấy là mình có động lực để mà làm việc. Lúc nào mình cũng thấy là công việc mình là nó quý giá, nó cao quý. Thời lượng dành cho chương trình tuần này cũng đã hết. Xin cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình Hàng Ghế Đầu. Chương trình được đồng hành bởi thương hiệu ghế massage Ogawa. Và quý vị đừng quên chúng ta có hẹn với nhau vào lúc 11 giờ trưa Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Emmy và Ninh Hoàng Ngân xin chào và hẹn gặp lại.